to those thoughts, the angry thought, the craving thoughts, the jealous thought, and so forth. We thought that they are real and follow them, and eventually we will fall in their traps to create bad karmas. And if we recognize them as impermanence and unreal and so forth, we would calm our mind much easy. Rồi kế đến hành cũng vậy, thì chúng ta có cái ý nghĩ khởi lên ha, để nên chúng ta muốn làm cái này, muốn làm cái nọ. Chúng ta cũng biết nếu cái tâm tưởng của mình mà không có chân thật, có tà kiến vân vân, mình sẽ có những cái ý nghĩ tà kiến, rồi hành động lời nói theo những kiểu đó, như vấn đề mê tín chẳng hạn. So if we don't have the pure mind, it's easy for us to have the wrong intentions. For example, if we believe some things like we believe in superstitions, for example, and we may follow them, and that's easy for us to create the bad karmas. Nên khi mình có những cái tâm tưởng đó, mình nghĩ rằng mình làm đúng, mà thực sự do cái tâm tà kiến không có sự sáng suốt đó, thì mình dễ dàng tạo nghiệp. Cũng giống như khi mình nghĩ vật dẫn dương chẳng hạn, thì mình ăn nuốt những con vật đó, mình hả hơi, mình thích mùi vị của những thức ăn nấu từ thịt thà của loài vật. Like when we don't recognize the sufferings of other animals, like domestic animals, like the chicken, the pigs, the cows, and so forth, we enjoy to consume their meat because we think they are supposed to serve us. We have the right to consume them, but actually we create the karmas there because of that thinking, because of that actions or consumptions. Nên khi mình hiểu được những cái ý nghiệp của mình mà nếu không có chân chánh rồi nó sẽ dẫn đến cái khẩu nghiệp và thân nghiệp mình tạo nghiệp xấu. So if we recognize, if we don't have the pure or proper mind or proper intentions, it's easy for us to harm ourselves and harm others verbally and physically. Rồi về thức cũng vậy. 5 cái thức đầu tiên liên hệ với thức thứ 6, thứ 7, thứ 8 vân vân cũng đều là vô thường. Nếu mình không có nhận thức được cái thân mình có 5 căn 5 căn tiếp xúc với 5 trần, có 5 cái thức đó, nó không có thật, nó cũng là vô thường, mà mình chấp là thường, đó là vô minh. So the 5 organs contact with the 5 sense of organs, and they create the 5 consciousness, and we have the 6 consciousness, the 7 and the 8. Totally they are impermanent, but if we think they are permanent, and that's why we suffer, and of course it comes from the ignorance. Nên tóm lại đó, Ngài Sa Lợi Phất Ngài dạy cho chúng ta nhớ 5 uẩn này đó, nếu mình nhận thức được chúng là vô thường thì mới là sáng suốt, còn nếu mà không nhận thức được đó là vô minh. Đó là theo lời của Phật dạy, đó là theo cái lẽ thật. So again, Venerable Shariputra mentioned that if we recognize those 5 skandhas, the forms, the feeling, perception, mental formations and consciousness are impermanent, we would have the wisdom. Otherwise, we have the ignorance that may bring the suffering to us. Nên nói tổng quát đó là cái ý nghĩa của cái chữ vô minh.
theo cách nhìn của Đức Phật, theo cách nhìn của chư thánh, các ngài đã chứng thánh quả, ngài nhận thức được những cái lẽ thật như vậy. So these are the views of the Buddhas and holy monks. Because of their wisdom, they recognize them deeply. But for us, the ordinary people like us, we could not recognize them. That's why we need to learn from them. Nên khi hiểu được như vậy đó thì chính mình là người Phật tử thì mình cũng phải cố gắng mà tu tập và đọc tụng kinh điển để mình biết được những điều gì Phật dạy. Dẫu là mình còn phàm phu nhưng mình dựa vào thánh tư lượng, dựa vào lời Phật dạy, chư tổ dạy, chư thánh dạy đó, thì từ từ mình mới mở cái trí huệ của mình. Giờ cái trí huệ hữu sư, từ từ mình trở về cái trí huệ vô sư của mình. So even we are ordinary people, we need to study the Buddha teachings, especially the Buddha wisdom that he recognizes us the way they are. We recognize them so that we may transform our sufferings to have the peacefulness and happiness in our life. Even we still ordinary people. That's why we need to follow the guidance from Buddhas and holy monks or patriarchs. Đó là cái lý lẽ vô thường, mình phải nhận thức được. Còn nếu không nhận thức được, đó là vô minh. So those are the impermanence principle that we can recognize with the wisdom of the Buddhas and holy monks. Otherwise we cannot recognize them because of ignorance. Và cái điều kế tiếp nữa, hôm nay chúng tôi nói rõ về cái lý vô ngã nằm trong cái vô minh. Mình không có nhận thức được là vì mình thường chấp ngã cho có cái bản ngã chân thật, cho nên mình mới khổ. Mà khổ từ cũng cái gốc là từ vô minh mà ra. So the next one I want to talk about is the egolessness. If for us we attach to this ego, to this self, it's easy for us to have the sufferings due to ignorance. Thì tại sao mà mình có sự chấp ngã như vậy? Thì chúng ta thấy đó, theo cách nhìn của đạo Phật thì cũng có thể chia ra cái căn bản là cái sự chấp ngã một cách là tự nhiên, và cái chấp ngã thứ hai là do bị điều kiện hóa, hay do bị nhồi nhét, hay do học hành vân vân. So in Buddhist views, there's two main reasons why we have the attachment to the ego. The first one, the attachment to the ego come naturally due to our ignorance in the past life. And the next one, the ignorance comes from the things that we learned, the things that we've been indoctrinated, and so forth. Mình thường không biết tại sao mà mình từ đâu đến, hay là con người từ đâu đến, là cái câu hỏi mà đa phần hay gần như tất cả chúng ta đều hỏi chúng ta từ đâu đến, rồi chúng ta sẽ đi về đâu. So these ultimate questions that most of us may have, that how could we come here and where we headed to. So that easy for us to respond to that questions. That's because of our ignorance. Cho nên chúng ta không có cảm nhận được, hay chúng ta không hiểu được tại sao con người chúng ta ở đây. So we don't understand why we exist here. Lý do tại sao mà Đức Phật Ngài nhấn mạnh trong 12 nhân duyên, cái buổi đầu tiên, cái căn nguyên đầu tiên là vô minh, từ đó mà ra. So
the reason why we don't know why we're here. That's why the Buddha mentioned the first thing in the 12 cleansing conditions is ignorance. Thì đó đó, vô minh này đó, đầu tiên là tự nhiên, từ phát khởi, từ vô lượng vô số kiếp. So the first one is what we call the automatically arising unawareness, and that means the ignorance come from limitless past life that cover up our wisdom from the times as we were born up to now or in limitless past life. Đầu tiên là cái vô minh đã che lấp cái tâm tánh của mình từ vô thủy đến bây giờ ha. Đương nhiên ha, mình biết trong hiện tại ha, có thể từ lúc mà mình sinh ra đến bây giờ mình không có hiểu những cái điều gì, những cái gì rất là căn bản. Mình nghĩ rằng mình lúc nào mình cũng sống mãi ha. Cái tôi mình nó thường hằng vĩnh viễn. So the ignorance that we have in limitless past life, and they come to this lifetimes too, that's related to our attachment to the ego, and this physical body too. We think that we live forever. We think that we have right thinking. We have the proper ego and so forth. Mình nghĩ rằng mình là cái con người thật có, là cái tôi của mình nó cứng chắc, không bao giờ thay đổi, vừa thân vừa tâm. So we think that there is a solid me there, physically and mentally, that's never changing. That's why we just study the teachings from Buddhas and Venerable Shariputtras, who mentions that the five skandhas are impermanent. The five skandhas are divided into two categories. The first one is the form. The second one is the mentality. That's related to the physical body, this feeling, the perception, the formations, the mental formation and the consciousness. Nên vì mình nghĩ rằng là cái bản ngã của mình vừa thân vừa tâm là cái không bao giờ thay đổi, nên khi gặp chuyện mình khổ từ đó mà ra, như chúng tôi mới trình bày. Nhưng mà đối với Đức Phật, đối với Ngài Xá Lợi Phất, các vị thánh chư tổ đều nhắc chúng ta ha, vừa thân và vừa tâm, nó không có cái bản ngã nào chân thật cả. But for us, we always think from morning until night, from days to days, we have this solid me, solid I, that's never changing. Từ sáng đến tối ha, từ ngày này qua ngày khác đó, chúng ta lúc nào cũng nghĩ rằng là cái tôi, cái thân của mình và cái tâm của mình nó thường hằng, nó không thay đổi. So like when we go to sleep at night, and we wake up in the morning, or we say, oh, we wake up in the morning, we see we are the person, the same person, like yesterday, the last night, last month and so forth. Nhưng mà thực sự sự thật không phải là vậy. Cái thân của mình, chúng ta biết rằng đó ha, thay đổi từng giây từng phút, từng tế bào sanh rồi diệt, diệt rồi sanh. So that's not true. That's not in realities. Like even our body, every cells was born and die in every second, and that's why somehow we could not recognize us, and we think this physical body is solid, is permanent.
but that's not in reality. Nên khi mình không có nhận thức được ha, mình nghĩ rằng cái thân của mình ha, nó là cứng chắc ha, nó là thường hằng, mà không có nhận thức được nó thay đổi từng giây từng phút, từng tế bào thay đổi từng giây từng phút đó. Nên khi mình bệnh hoạn, mình khổ là chỗ đó. So that's why when we sick, we compare that when we so healthy, we can go here and there, we can cook the food, we can work and so forth freely. But when we sick, we cannot do much. That's why we suffer. That's why we may be angry about ourselves. Cho nên vì mình không nhận thức được cái thân mình vô thường, cho nên khi mình bệnh hoạn, mình không có đi đến chỗ này đến chỗ nọ được, mình không có nấu nướng được, không có làm việc được, cho nên mình rất là tức giận. Let me tell a story. There's one lady, she in the midst of 30s, somehow she got cancer, and her mom said that she's most of times angry because of herself, or she expressed that kind of anger toward everyone around her. Of course, she could not accept that she has this kind of terminal illness. For people in mid-30s, they could do a lot of things for themselves and others, but now she has terminal illness. That's why it's hindering her to do things that she wants to do. That's why she's angry, because she could not accept that type of illness. Tôi lấy cái ví dụ như một cô đó ha, mới vượt khoảng chừng 30 tuổi ngoài, bị bệnh ung thư. Người ta làm cái gì chúng ta cũng tức giận chính bản thân cô ta, tức giận người xung quanh vân vân. Thì chúng ta biết rằng vì cô ta không chấp nhận là cô ta đang bị bệnh nặng như vậy đó, vì cái tuổi đó, tuổi trên 30 là tuổi có đủ khả năng, đủ kiến thức, có sự chín chắn để mà làm lợi cho mình, làm lợi cho người, nhưng mà vì bệnh hoạn cho nên chúng ta không có làm gì được, phải nhờ người này nhờ người nọ giúp đỡ. So that's why she's so angry about her life, because she could not control her body. She could not even feed herself. She needs to rely upon other people's support. That's why she's angry, because she could not accept the reality of her terminal illness. Nên vì họ không có chấp nhận, cô ta không có chấp nhận là cô ta bị bệnh như vậy đó, cho nên mới khổ chỗ đó mà ra. Rồi vì cái sự chấp ngã như vậy, nghĩ mình là thật, thân mình là thật, rồi sự suy nghĩ của mình là thật, cho nên đôi khi mình có những thành kiến với người khác. So because we think this physical body is real, we think that our thinking are real. That's why when we have certain thinking about certain people, we have that type of thinking. We can say forever. For example, if we like someone in the past and up to now, we still have that type of pleasant thinking whenever we think about that person, and vice versa. When we don't have the good thought with other people, the one that may say something that be offended to us, or they didn't act properly so far in the past, probably last month, last year, last 10 years and so forth, we still carry on that kind of thought up to now because of that kind of prejudice. Nên có thành kiến với cái người nào đó đó ha, thì có thể là trong quá khứ mình thích họ, có quá khứ có thể là tháng trước, năm trước vân vân. Mỗi khi mình nghĩ đến người đó, mình cảm thấy vui, cảm thấy thanh thản, cảm thấy nhẹ nhàng. Mà ngược lại, khi mình có thành kiến về một cái người nào đó trong quá khứ, có thể họ nói xấu mình, họ làm lỗi gì đó đó, có thể trong quá khứ rồi kéo dài từ 1 tháng, 1 năm trước vân vân. Bây giờ mình cũng nghĩ họ cũng là con người như vậy, cho nên bất cứ lúc nào mình nghĩ đến họ, bất cứ lúc nào mình gặp họ, nói chuyện họ, mình đều có thành kiến như vậy. So that's why in one of the sutra, the Lama Sutra, the Buddha said that
don't believe in someone that they say is because of their prejudiced views. Nên lý do tại sao trong cái bài kinh Kamala đó ha, Đức Phật ngài dạy đó, đừng có tin những cái điều gì mà do cái định kiến, do thành kiến người khác nói ra. Nên chúng ta thấy đó ha, để trở lại đó, vì chúng ta có sự chấp ngã, chúng ta nghĩ rằng cái thân này là thường, cái sự suy nghĩ của mình là thường, cho nên khổ từ đó mà ra. Và không có hiểu được như vậy, đó là do vô minh mà ra. So if again we think about this fixed body, it lasts forever. If we attach to our thinking, our views, and we think our views, our thinking are right, and all people are wrong, that's why suffering comes from when things go against our will, when things doesn't come in the way that we like to have. For example, when we sick, when we say something and other people may stop us, or they may say some things that we don't like to listen, don't like to hear. Nên do cái vô minh như vậy đó mà mình mới khổ từ đó mà ra ha. Thì thôi hôm nay tôi xin tạm dừng đây, rồi để tuần sau tôi sẽ nối tiếp ha. Nam mô Bổn sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Alright, John, you ready, John? Oh. Michelle, you ready? Yes. What do you want to decide? I will decide that Sutra in 42 sections. Okay, go ahead. An evil person that has desire and greed is like the person who walks in the night in the wind with a torch. In the process, he or she may burn he or she's hand. Okay, what's the meaning then? The meaning is that like when we are greedy and we have desire, it means that like if we will harm ourselves. Can you give an example? Let's say what happens if you eat too much ice cream? What happens with your stomach if you eat too much ice cream? We will get our stomach will hurt. Yeah. Okay. Alright, good then. Okay, A Di Đà Phật. Thank you. Rồi xin mời vị chúng ta hồi hướng công đức ha. Nguyện đem công đức này hướng về khắp tất cả đệ tử và chúng sanh đều tròn thành phần đạo. Mô Phật, chào quý vị, gặp lại vì sau.